Gia đình này đột ngột biến mất mà không để lại dấu vết. Có người nói rằng họ đã bị hủy diệt bởi một lời nguyền kinh hoàng, và ngôi nhà trở thành nơi trú ngụ của những linh hồn khổ sở. Mùa hè năm nay, tôi quyết định thực hiện một dự án đặc biệt, quay phim các ngôi đền, đình và chùa ở dọc sông Cầu, tìm kiếm những khoảnh khắc linh thiêng và tâm linh. Trong suốt một tháng dài, tôi đã ghé thăm nhiều nơi linh thiêng, nhưng có một điều kỳ lạ đã xảy ra suốt hành trình khiến tôi không thể nào quên được. Mỗi khi tôi đến một ngôi đền, đình hay chùa, ngay trước khi bắt đầu quay, bầu trời thường thay đổi một cách kỳ lạ. Những đám mây đen như những đám mây bão thường kéo đến và bao phủ toàn khu vực. Ngay cả khi thời tiết dự báo không có mưa, những đám mây này dường như xuất hiện từ đâu đó mà không có bất kỳ dấu hiệu báo trước nào, như thể có một sức mạnh vô hình đang điều khiển chúng. Ngôi đền Xà ở Yên Phong, ngày đầu tiên tôi đến một ngôi đền cổ kính nằm ở phía nam bờ sông Cầu. Khi tôi vừa đặt chân đến nơi thì bầu trời quang đãng và mặt trời rực rỡ. Nhưng ngay khi tôi chuẩn bị bắt đầu quay, những đám mây đen từ đâu không rõ đột ngột kéo đến và bao phủ toàn bộ ngôi đền. Mây đen không chỉ làm tối tăm cả khu vực mà còn tạo ra một bầu không khí lạnh lẽo và u ám. Tôi cảm thấy như mình đang bị bao phủ bởi một lớp màn vô hình của sự bí ẩn. Mặc dù tôi đã tiếp tục quay phim, nhưng mọi hình ảnh đều có vẻ bị làm mờ bởi lớp sương mù dày đặc. Âm thanh xung quanh trở nên trầm lặng một cách lạ kỳ, và mỗi bước chân tôi thực hiện dường như đều được khuếch đại bởi sự tĩnh lặng đó. Ngày thứ ba, tôi đến một đền thờ nhỏ nằm ở cạnh chiến tuyến nơi diễn ra trận đánh Như Nguyệt bên bờ sông Cầu. Có trục đường đê Tam Giang, cảnh vật xung quanh thanh bình và tươi đẹp. Nhưng chỉ khi tôi đặt máy quay và bắt đầu làm việc, những đám mây đen một lần nữa lại xuất hiện. Chúng kéo đến nhanh chóng và bao phủ nơi đó bằng một lớp bóng tối dày đặc. Tôi cảm thấy những cơn gió lạnh lẽo thổi qua, mặc dù không có bất kỳ dấu hiệu nào của bão. Trong khi quay video, tôi nhận thấy một hiện tượng kỳ lạ. Ánh sáng từ camera không thể chiếu sáng những chi tiết trong đền, mà thay vào đó mọi thứ đều mờ ảo và mờ nhạt. Những hình ảnh từ máy quay cho thấy những bóng mây kỳ bí với những hình ảnh mờ nhạt và những đường nét không rõ ràng. Nếu các bạn đã xem các video của tôi thì các bạn sẽ thấy rõ điều đó. Tuần thứ ba, tôi đến với một ngôi đình cổ nằm ở làng Diềm. Khi tôi đến nơi, bầu trời vẫn trong xanh, nhưng ngay khi tôi chuẩn bị quay, mây đen một lần nữa lại tụ tập xung quanh khu vực này. Lần này mây đen dường như có một hình dáng rõ ràng hơn, tạo thành những hình thù kỳ lạ như những vòng xoáy và hình dạng của các sinh vật bí ẩn. Khi tôi vào đình, tôi cảm thấy như mọi điều đều thay đổi. Không khí trở nên nặng nề và u ám hơn bao giờ hết. Âm thanh của tiếng gió lùa qua khe cửa và tiếng của hư không trở nên xa vắng, như thể chúng bị hút vào một khoảng không gian tĩnh lặng vô hình. Những hình ảnh tôi ghi lại từ máy quay đều có những mảng tối bất thường, như thể những đám mây đen đã làm thay đổi mọi thứ trong khung hình. Cao trào hơn nữa của những sự bí ẩn trên, cuối cùng, vào ngày cuối cùng của tháng, tôi đến một ngôi đền nằm trên đỉnh núi cao, nơi được cho là những năng lượng linh thiêng mạnh mẽ. Một lần nữa, ngay khi tôi chuẩn bị bắt đầu quay, những đám mây đen kỳ lạ lại xuất hiện
và bao phủ toàn bộ khu vực. Nhưng lần này mây đen không chỉ dày đặc mà còn có vẻ như chuyển động theo cách riêng của nó, tạo thành những hình ảnh kỳ quái và đáng sợ trên bầu trời. Khi tôi đứng trên đỉnh núi, tôi cảm nhận được sự hiện diện vô hình xung quanh mình. Những hình ảnh trong máy quay trở nên hỗn loạn với những hiệu ứng ánh sáng kỳ lạ và những bóng hình mờ ảo. Tôi cảm thấy mình như đang ở giữa một cuộc chiến giữa các lực lượng vô hình, và bầu trời như đang cố gắng truyền đạt một thông điệp không thể hiểu nổi. Khi tôi hoàn thành dự án, những bức hình và video tôi thu được đều có sự bí ẩn và huyền bí không thể lý giải nổi. Mỗi ngôi đền, đình và chùa đều mang một dấu ấn kỳ lạ từ những đám mây đen, như thể chúng đã bảo vệ hoặc che giấu một bí mật gì đó. Từ đó tôi không thể cảm thấy mình đã chạm vào một điều gì đó vượt xa sự hiểu biết của con người. Mỗi lần nhớ lại những ngày đó, tôi vẫn cảm thấy một cảm giác kỳ lạ và không thể lý giải, như thể những đám mây đen vẫn âm thầm quan sát và theo dõi mỗi bước chân của tôi. Video cuối cùng tôi vừa quay cũng là lúc tôi ngẫm lại câu chuyện. Hứa hẹn video tiếp theo sẽ đầy màu sắc của những bóng mây và mảng tối. Mời các bạn hãy chờ đón xem những video tiếp theo của tôi. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại. Xin chào.